chào quý vị các bạn. Mọi người thấy con phố này quen thuộc không ạ? Thật ra con phố này là nó cũng không quen thuộc lắm đâu, nó nằm ở một cái đây là đường Xô Viết Nghệ Tĩnh ở thành phố Cần Thơ chứ không phải Sài Gòn, không phải thành phố Hồ Chí Minh đâu nha bà con. Mình đang có mặt ngay chỗ cái hẻm 132, mình đang quay trở lại Cần Thơ và mình tiếp tục. Sáng trước khi đi về Sài Gòn có công việc, trước khi đi về Sài Gòn tranh thủ đi review một xíu kiếm còn có quán ăn nào ngon. Mà cái đường Xô Viết Nghệ Tĩnh nó là cái đường này là giống như là phố ẩm thực vậy đó. Hôm trước mình đã từng review một cái quán ở đây rồi, bây giờ trên đường đi mình thấy có một cái quán bánh lọt cháo lòng nhỏ nhỏ rất là dễ thương, sao có 12.000 đồng tô, phải vô khám phá đi. Bánh lọt cháo lòng, bánh lọt cháo lòng mình ăn chung với cháo lòng. Bánh lọt cháo là cháo nghiêng nha, là hai thứ mà. Rồi cho em một tô trời. Tô 12.000 sao có lời ta? Dạ. Đây. Hết đồ rồi, anh lại quay hết đồ. Hết đồ hả? Hết ăn. Còn bán từ sớm, bán sớm lắm hả chị? Đúng giờ bán này. 4 giờ sáng bán rồi. Dạ, bán quay giờ hết đồ rồi. Giờ là gần hết rồi. Rồi ơi bán. Thôi kệ có nhiều quy nhiêu. Dạ cho mình tô. Dạ nè. Dạ. Bánh lọt giống cái bánh canh mình đó phải không? Dạ không phải đâu, bánh canh khác, bánh lọt khác à. Rồi bánh canh nước trong. Bánh trong ra bột gạo. Rồi mình đổ sao ta? Cái này mình đổ ở nhà hả? Dạ không có. Cái này lò làm anh đi. Của anh đang đứng ra đi ơi. Cái bánh này nó phải của anh đang đứng ra đi ơi. Anh đây nè, đây nè. Đây nè, đây nè. Khoan. Chị bán đây lâu chưa chị? Dạ mười mấy năm rồi. Lâu lắm rồi. Cái trên đây cũng có cái tiệm nữa đúng không? Trên đây cũng có tiệm bánh lọt không? Dạ. Bánh lọt là đặc trưng miền Tây. Rồi anh chơi nước mình sao? Thôi anh vô trong. Vô trong rồi. Vô trong rồi đi. Nhìn bắt người không? Cái tiền bỏ trong cái rổ, mọi người thấy không? Tiền bánh lọt. Để thôi tiền đâu quá à. Bỏ trong cái tủ á, thấy tiền đâu quá à. Để thích đâu. Tiền bánh lọt để tiền cho trong cái kết sắt của cái tiệm này là cái rổ. Dễ thương, trời ơi. Còn cái lò rồi, cái lò cái này gặp mấy chục năm rồi đó. Dạ đồ gỗ đó. Đồ gỗ đó. Dạ. Cái lò mới nhúng không được anh. Cái lò mới khó nhúng lắm. Dạ. Khó nhúng rồi đó. Bán từ 4 giờ sáng. Ngon cái nào là sáng? Ngồi đây đi. Ngồi đây có khách gì? Dạ. Biết việc hôm nay được nha. Anh tuyên giá hết. Ở đây được không? Một cái trong. Ở đây sáng. Ở đây. Ở đây đâu? Được anh nhờ chỗ anh nấu xanh đó. Cô nhờ giùm con này trước. Sáng mình ngồi bên này giùm em được. Dạ, điện anh chút xíu. Ủa đây có đủ hết ăn ngủ không ạ? Ồ đặc biệt là ở đây mình cái là ở đây mình thấy toàn là ngủ không có đủ á. Ăn bánh lọt không? Đây là lý do mà mình tưởng là cái này là ở trong nhà, tức là họ làm tại nhà nè. Mấy cái sợi bánh lọt nó không có đều. Thử miếng nha.
đó mấy em lấy. Cái bé hả? Dạ chị bạn. Cảm ơn anh. Mình hơi lộng cộng một chút xíu tại vì quen ăn có cái đôi đũa. Duy nhất là nhìn cái rổ đựng tiền, chưa thấy cái quán nào có cái két sắt mà hoành tráng giống như cái quán này. Cái nước lèo ở đây rất là ngọt nha. Có huyết, đây có thịt, đó, thịt heo rất là nhìn rất là tươi ngon. Đặc điểm của cái nấu bánh lọt ở miền Tây nói chung và ở Cần Thơ nói riêng đó là họ bỏ cái bánh này vào trong cái nồi nước lèo luôn, nên chính vì vậy nó thấm vào trong cái nước, nó thấm cái nước lèo nên là nó có cái vị hơi đậm đậm rất là ngon. Xin thêm huyết, cái huyết này nó không phải cứng, không có cứng mà nó mềm rồi mà thấy không? Cái mũi à, cái huyết này mềm, lạ lắm không? Đó quý vị bạn thấy cái quán vỉa hè bán trong nhà rất là nhỏ nhưng mà khách rất là đông, bán từ 4 giờ sáng. Hả? Với chú hả? Ồ. Con ở đây hả? Con tôi ăn quán này không? Tôi thấy cái đường này bán quá trời bánh lọt luôn. Quán này ngon. Đây có cổ điện ở Cần Thơ. Một khán giả của Calumen rất là xinh đẹp. Cái quần cô rất là đẹp luôn. Trời ơi. Nhà con lên đây không? Người Thừa Thiên tỉnh này là cảm giác là cái đường rất là nhiều hàng quán luôn. Và lý do mà mình thích ăn cái quán này là vì cái tên của nó bánh lọt cháo lòng. Mình cứ nghĩ là bánh đây mình gọi là quán lọt lòng, bán lọt lòng 12.000. Và là một cái là mình chú ý đó là giá, tại sao mà có thể một tô như này bán 12.000, không hiểu luôn, giá quá bình dân.
quán này có nhiều cái đặc biệt lắm, toàn là ăn muỗng thôi, không ăn đũa này. Rồi tiền thì để trong nguyên cái két sắt, nước xong hoành tráng, cái rổ đeo toàn ten trên cái quầy. Giờ 8 giờ mà sắp hết rồi, cho nên các bạn mà có đi khám phá miền Tây, khám phá Cần Thơ, các bạn muốn tiền mà muốn ghé cái quán này ăn là phải đi sớm chút xíu nha. Ngủ mà tới 9 giờ sáng lủi ra là chắc chắn hết, bảo đảm luôn. Sorry. Da heo thực sự nó bùi bùi. Người ta nói ăn da heo là rất là dễ bị mập, nhưng mà mình đã đôi lúc mình ăn có những cái món là mình phải ăn da heo là vậy, để nó ngon. Rất nhiều cái món ăn của Việt Nam mình hay là miền Tây là thường là nấu chung với có miếng da heo, cho ăn nó bùi bùi, nó sực sực và nó thơm thơm, ngậy ngậy, rất là thích. Nhưng mà mọi người đừng có lo nha, trong cái da heo nó có chứa rất nhiều là collagen, mà collagen thì giúp cho trẻ hóa rất lâu, cho nên các bạn phụ nữ, các bạn nữ đừng có ngần ngại, đừng có sợ mập, hơi bé xíu cũng không sao hết, nhưng mà có ăn chứa những cái thực phẩm mà có chất collagen nhiều đó, nó giúp cho các bạn trẻ hóa, trẻ đẹp. Cái huyết này mềm ủi à, ăn vô không cần cắn luôn, bỏ vô miệng nhưng mà nó tan chảy trong đó luôn á, hơi lỏng chút xíu. Còn đi học hay đi làm rồi đó? Con ở công ty. Công ty. Rồi, thẻ giỏi dữ trời. Thẻ mắng hỏi công ty rồi gì? Ở đường nào con? Dạ ở đường Nguyễn Ninh. Con học thiết kế ra hả? Dạ. Giỏi quá. Công ty con có mấy người? Dạ công ty của con có khoảng 25 người. Tại vì ở Sóc Trăng với Cần Thơ luôn. Ôi. Xưởng là ở Sóc Trăng, ở Cần Thơ. Xưởng ở Sóc Trăng hả? Dạ. Nhà mà gì á? Chú đi ăn bún lẹo. Ở Sóc Trăng hả? Vậy là con gốc ở Sóc Trăng hả? Con là quê Cần Thơ nhưng mà tại vì lúc mà lập nghiệp á là phải về Sóc Trăng lập nghiệp. Hồi xưa con học gì? Dạ ngày xưa là con học ở trường quốc tế ở Bình Dương này. Rồi con học bên ngành dược. Rồi con theo cái nghề này của mẹ con. Giỏi quá, kẻ giờ giỏi quá đúng không các bạn? Cái số con hả? Dạ. Số nào của con? Dạ số này của mẹ con có số riêng của con. Ok. Rồi, mốt mình có làm gì ở dưới đây mình tới đặt đây nè. Chú lâu lâu hay làm gì với công ty rồi đó. Cái gì liên hệ con ha. Dạ. Để nó có nhiều cái nhân duyên lạ lùng lắm. Cho nên là mình khuyên các bạn là phải đi nhiều, càng đi nhiều thì mình sẽ gặp gỡ được nhiều, và biết đâu đó mình sẽ gặp có những cái nhân duyên mà rất là đơn giản nhẹ nhàng. Ngon quá. Ồ. Em không thể kiếm hai chị em quá.
Có khi mẹ con biết chú á. Tại mấy người lớn là thường khán giả của mình toàn là mấy người lớn tuổi mà. Cái nước lèo này nó ngọt một cách tự nhiên á, nhà giống như nhà nấu, người ta nấu xương á. Rồi, quý vị các bạn nói như vậy rồi, hôm nay là mình là rất là vui. Lúc nào mà sáng mà mình còn đi review đồ ăn được, mình giới thiệu được một cái điểm ăn mới, một quán ăn mới đến với khán giả là mình rất là vui. Đây là cái quán bánh lọt cháo lòng 12.000, không có tên gì hết. Nằm ở số 132 đường Xô Viết Nghệ Tĩnh, thành phố Cần Thơ nha. Một cái quán ăn khá là ngon và rất là gia đình. Mình thích cái quán vậy đó, ngồi vỉa hè mát mẻ dễ chịu vô cùng. Và cái quán mà mình nói là cái quán mà có cái kết sắt mà hoành tráng nhất thế giới. Mình sẽ đặt cái tiếp là như vậy. Quán bánh lọt Bình Dân, quán bánh lọt Bình Dân 12.000 mà có đầu tư cái kết sắt hoành tráng nhất thế giới. Đây là chính là cái quán này. Hết luôn. Mình không biết không, cái tên bánh lọt nó có từ lúc nào, nhưng mà cảm giác ăn cái bánh này đó, bỏ trong này nó lọt thẳng luôn, khỏi nhai. Đây nhé, đây là cái bánh nó không có cái cọng, nó không có dài giống như sợi bánh canh, nó ngắn ngắn, sợi nó ngắn ngắn này, cho nên rất là dễ. Bỏ vô nè, rút luôn, bỏ nhai luôn, rất là tiện, cho nên có lẽ cái tên bánh lọt nó bắt từ nguồn từ đó á, nghĩ vậy. Cũng chính như vậy cho nên là các cái quán bánh lọt hình như hầu như họ không có dùng đũa, tại vì cái sợi bánh lọt nó ngắn vậy, sao lấy đũa nào gấp là nó tuột liền. Những tô cuối cùng may quá. Bà con đã ăn mà đổ mồ hôi vậy biết ngon, là biết ngon lắm á. Ồ, vẫn còn nóng luôn. Có bên gì không? Dạ con tên Nhi. Nhi. Rất vinh dự. Nhi. Ngồi đây lát này đi chụp không? Dễ thương quá. Sắc số 132 từ Xô Viết Nghệ Tĩnh nha, thành phố Cần Thơ nha bà con. Một quán bánh lọt rất bình dân và rất ngon. Bánh lọt có cái kết sắt vĩ đại nhất thế giới.